Có một sự thật là tồn tại một công thức gần như là chân lý về quản lý tài chính cá nhân, và việc không hiểu hoặc tệ hơn là làm ngược lại công thức này chính là lý do khiến rất nhiều người cứ mãi loay hoay trong cái vòng luẩn quẩn tiền bạc, dù cho họ còn nỗ lực đến đâu. Vậy thì câu hỏi lớn là tại sao lại như vậy? Tại sao nhiều người cũng cố gắng làm giàu nhưng kết cục lại là thất bại? Lý do thực ra lại đơn giản đến khó tin, đó là vì họ đã đi sai hướng ngay từ những bước chân đầu tiên. Và đây mới là điều thực sự đáng kinh ngạc. Công thức làm giàu thì có 4 bước. Vấn đề là những người thất bại họ cũng làm đủ 4 bước đấy. Chỉ có điều họ làm theo thứ tự ngược lại hoàn toàn. Bắt đầu từ bước 4 rồi lùi về 3, về 2 và cuối cùng mới tới bước 1. Đây chính xác là một tấm vé một chiều đến với thất bại tài chính. Được rồi, giờ thì chúng ta hãy mổ xẻ cái gọi là công thức thất bại này nhé. Cùng xem tại sao cái quy trình ngược đời này lại là một cái bẫy ngọt ngào mà nhiều người lại dễ dàng sập đến vậy. Mọi chuyện thường bắt đầu từ một giấc mơ rất phổ biến, làm giàu thật nhanh. Cái cám dỗ của việc đổi đời sau một đêm nó mạnh lắm. Thế nên người ta mới nhảy thẳng vào bước 4, dùng đòn bẩy. Ví dụ kinh điển nhất là gì? Chính là khi trong tay chưa có đồng vốn nào đáng kể, đã vội vàng đi đánh margin với hy vọng là một cú ăn cả. Rõ ràng đây là một lối đi cực kỳ rủi ro. Vậy con đường đúng đắn là gì? Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vạch ra một lộ trình chính xác, một con đường thực sự dẫn đến sự thịnh vượng bền vững. Và đây rồi, bước số 1, nền móng của tất cả mọi thứ. Phải nói rằng đây là điểm khởi đầu tiên quyết, không thể nào bỏ qua nếu muốn xây dựng sự giàu có. Bỏ qua bước này hoặc làm không tốt thì tất cả những gì xây dựng sau đó, dù có cao đến mấy, cũng sẽ sụp đổ như một lâu đài cát mà thôi. Vậy, làm sao để làm chủ chi tiêu? Việc đầu tiên, đơn giản nhưng không phải ai cũng làm, đó là ngồi xuống và ghi lại tất cả các khoản chi tiêu. Đúng vậy, tất cả mọi thứ, từ tiền nhà, tiền điện nước, ăn uống, giải trí, cho đến cả cái khoản tiền ném vào giao dịch kia nữa. Phải nhìn thẳng vào sự thật, xem từng đồng của mình đang chảy về đâu. Và khi danh sách đó hiện ra trước mắt, sự thật sẽ phơi bày. Thử tưởng tượng xem, lương tháng 20 triệu mà nhìn vào bảng chi tiêu thấy mình đã đốt 15 triệu vào margin. Chà, vấn đề nó rõ như ban ngày rồi đúng không? Một sự phi lý không thể chối cãi. Vậy giải pháp ở đây là gì? Đó là kỷ luật, một kỷ luật thép. Phải thực sự tàn nhẫn với chính những thói quen xấu của mình. Nhớ trong tài liệu có một câu rất đanh thép: mạnh dạn gạch bỏ những thứ không cần thiết. Gạch bỏ. Mấy cuộc nhậu vô bổ, gạch. Mấy món đồ mua sắm theo hứng, gạch hết. Phải quyết liệt như vậy. Và đây cũng là lý do mà nhiều người hay nói người giàu keo kiệt hay bùn xỉn. Nhưng thực ra, đó không phải là keo kiệt đâu. Đó là vì họ đã là bậc thầy của bước số 1 này. Họ hiểu một nguyên tắc vàng: mỗi một đồng không bị lãng phí hôm nay chính là một viên gạch để xây dựng nên đế chế tài chính của ngày mai. Rồi, sau khi đã siết chặt chi tiêu và bắt đầu có một khoản tiền dư ra hàng tháng, thì sao nữa? Lúc này chúng ta mới sẵn sàng để bước vào giai đoạn tiếp theo, giai đoạn tăng trưởng với bước 2 và bước 3. Bước 2 chính là tăng thu nhập. Logic ở đây cực kỳ dễ hiểu. Cái khoản tiền tiết kiệm được từ bước 1 đó, bây giờ nó sẽ đóng vai trò là vốn mồi. Giống như người ta nói là lấy tiền đó mua một con gà để nó đẻ thêm trứng. Nói cách khác là dùng chính số tiền dư đó để đầu tư vào bản thân, học thêm kỹ năng mới hoặc tìm kiếm những cơ hội kinh doanh nhỏ để tạo ra thêm nguồn thu. Và chỉ khi đã có một nền tảng vững chắc từ việc kiểm soát chi tiêu và thu nhập bắt đầu tăng trưởng, đó mới là thời điểm vàng để nghĩ đến bước 3, đầu tư một cách bài bản và nghiêm túc. Nhưng mà sai lầm phổ biến nhất lại nằm chính ở đây. Rất nhiều người đốt cháy giai đoạn, nhảy thẳng vào bước 3 này. Họ làm gì? Họ đi vay nợ để học những khóa làm giàu bạc triệu. Họ quẹt thẻ tín dụng để đu đỉnh những tài sản đầu cơ nóng hổi. Rõ ràng, đó là một công thức thảm họa vì họ đang xây nhà từ nóc, không hề có một chút nền móng nào cả. Việc này cũng giống hệt như cách chúng ta xây dựng mối quan hệ xã hội vậy. Cái cách làm sai là gì? Là cứ cố gắng bỏ tiền ra mời người này người kia đi ăn nhậu với hy vọng sẽ kiếm trác được gì đó từ họ. Còn cách làm đúng, bền vững hơn nhiều là tập trung vào việc nâng cao giá trị của chính bản thân mình, trau dồi kiến thức, tích lũy vốn liếng, tăng cường chuyên môn. Khi bản thân mình có giá trị rồi thì những cơ hội và những mối quan hệ chất lượng sẽ tự khắc tìm đến. Cuối cùng, khi và chỉ khi đã có một nền móng tài chính kiên cố, chúng ta mới tiến tới bước cuối cùng, bước số 4. Phải nhớ rằng, đây không phải là vạch xuất phát, đây là vũ khí hạng nặng, là công cụ để tăng tốc, và nó chỉ được sử dụng khi chúng ta đang đứng ở một vị thế cực kỳ vững vàng. Sự khác biệt giữa dùng đòn bẩy đúng và sai nó rõ một luôn. Ví dụ nhé, một người có trong tay 10 tỷ muốn mua căn nhà 3 tỷ. Họ đi vay thêm 1 tỷ. Chuyện này quá an toàn vì cái nền của họ quá vững. Nhưng một người khác chỉ có 100 triệu lại muốn mua căn nhà 2 tỷ bằng cách vay tới 1 tỷ 9.
Trời ơi, đây không còn là đầu tư nữa, đây là một canh bạc cực kỳ nguy hiểm, mong manh như sợi chỉ vậy. Ok, vậy là chúng ta đã thấy hai con đường, hai công thức hoàn toàn trái ngược nhau. Bây giờ, hãy đặt chúng cạnh nhau một lần cuối để thấy rõ sự khác biệt. Và đây cũng chính là lựa chọn mà mỗi người phải tự mình quyết định. Và đây chính là công thức của thành công. Con đường của sự thịnh vượng bền vững. Trình tự không thể khác được. 1 là giảm chi tiêu, 2 là tăng thu nhập, 3 là đầu tư và cuối cùng 4 là dùng đòn bẩy. Đây chính là con đường đúng. Vậy tại sao trình tự này lại là chìa khóa? Bởi vì những người đi theo đúng con đường 1, 2, 3, 4, họ không xây một căn nhà mà họ đang xây một cái pháo đài tài chính. Hãy tưởng tượng xem, nếu một khoản đầu tư dùng đòn bẩy của họ có thất bại, có bị cháy tài khoản đi nữa thì sao? Thì họ vẫn còn cái pháo đài đó, họ vẫn còn vốn, vẫn bình tĩnh xử lý và không bao giờ bị bay màu khỏi cuộc chơi. Thực sự thì đây là một sự thật có phần phũ phàng. Sớm hay muộn, ai trong chúng ta rồi cũng sẽ phải đối mặt với cái quy trình này thôi. Cuộc đời sẽ dạy cho chúng ta bài học đó. Vậy thì tại sao không chủ động bắt đầu ngay từ hôm nay, càng sớm càng tốt? Vậy câu hỏi cuối cùng dành cho tất cả chúng ta là con đường tài chính mà mình đang đi là gì? Là con đường ngược đời dẫn đến thất bại hay là con đường tuần tự dẫn đến thành công bền vững? Câu trả lời và sự lựa chọn tất cả đều nằm trong tay mỗi người, bắt đầu ngay từ khoảnh khắc này.